các bạn, chào mấy anh em học sĩ. Hôm nay mình không phải là ở chuyên nghiệp hay là gì đâu nha, mình là học sĩ của Bách. Thấy cái gì phá được phá luôn. Thì hôm nay cái máy tính của mình tự nhiên đang sử dụng bình thường nó tắt, mà trước khi để tắt mình nghe tiếng tạch nhỏ. Mình suy nghĩ chắc đứt cầu chì gì rồi. Cái nguồn mình là nguồn AC Bell như vậy, 510W. Mà thấy 510W bình thường mấy nguồn này nó có mặt bảo vệ, không biết sao nguồn thì nay sẽ tắt nút. Bây giờ mình thử mình mở coi mình đo đạt cái này. Cái đèn của mình á, cái đèn chỗ làm việc mình nó màu trắng, mình đem quay lên để thành nhã xanh xanh. Các bạn coi thông cảm với mình không? Bây giờ nếu mà đầu lại cái đèn nữa nó mất thời gian quá. Cái clip nó dài đến 8 năm luôn. Thực ra cái nguồn này á, cái nguồn này mình đã từng trước mình có từng sử hết một cái nguồn 470W, cho nên mình cũng phải có kinh nghiệm chút xíu. Nó mấy cái nguồn này nè, hay là nguồn này với cái nguồn nào mà nó không thương hiệu hay kêu nguồn nó nè các bạn. Rồi nếu mà bị chạm chập á, nó bị phần trước không, có nghĩa là phần nguồn cấp trước á. Bạn coi nguồn cấp sau nó ít hơn lắm. Cấp sau thì khi nó bị tổn phụ, thường là bị chơi phần trước. Phần cấp trước á, bạn nhìn kiếm cái nào mà thấy cái tụ lọc, nó mà 200V trở lên á, nó nằm chỗ này, cái khu gần chỗ đó là nguồn cấp trước. Trước khi làm an toàn mình phải xả tụ hết. Mình lấy cái mỏ hàng hoặc là mình lấy một cái biến thế gì đó, ở đây mình dùng cái cục biến thế mình sạc bình của mình xả vô cái chân tụ cho nó sạch bình hết rồi, xả hai cái chân tụ luôn. Có nhiều nguồn nhiều khi nó chết đó, còn tích đèn chống rờ cho nó giật như điện nhà luôn á. Nếu mình phải hoàn toàn cái xả hết. Giờ mình đo thử con nào bị chậm. Mình trước tiên mình coi có những cái nào bị đen, trái đen, đó là mình kiểm tra sớm, rồi mình kiểm tra tới cầu chì. Nếu không thấy con nào trái đen đó thì kiểm tra cầu chì coi có bị đứt không. Đo hai cái chân cầu chì đó nó có thông mạch không? Nó thông mạch, nếu mà nó thông mạch thì nó sẽ lên, còn nó đứt rồi là nó không lên. Đó nè, hiện tại bị đứt rồi đó. Rồi mình đo cái con cầu diode, mình đo thử. Đó, mình đo qua đo lại hai cái chân cộng trừ của nó, chân ra của nó. Thường thì mấy cái mạch này á, là sẽ có một chiều đo nó sẽ không có lên, một chiều que đo nó không
sẽ không lên, hoặc là lên chút xíu 1 triệu là nó lên nhiều. Xác định mấy cái đó là con diode xung các bạn, đo là nó chạm, khi nó bị quá tải nó chạm nó dẫn tới chậm nguồn trước luôn. Đo nữa, đo mấy con diode xung này chủ yếu là mình đo cái chân ở giữa, chân giữa so với 2 chân ngoài, nghe nó có 3 chân, 1, 2, 3 đây mình đo cái chân số 2 sẽ tự mình đo có thông mạch 100% luôn. Thông mạch 100% nghĩa là ví dụ cái đồng hồ mình chỉnh ban đầu ngay cái bạch nào lúc mình chặt qua đó lại tới bạch đầu mình làm dấu ở bạch đó đi ha, mình làm dấu ngay chỗ đó, mình lấy cái đó làm số, còn không mình chỉnh lại cái kim tới số 0 luôn trên đồng hồ VOM là. Nếu mà đo cái chân thứ hai đó mình 3 cái chân mình chạm với nhau hết luôn là nghe là cái con nó chết rồi đó. Cái này thì làm dấu thì nó hơi rỉ mà cũng còn xài được, chứ nó chưa chạm hẳn 100%, nhưng mà con nó cũng tới tuổi rồi đó, tốt nhất là nên thay luôn, còn không mà để xài đỡ cũng được. Nếu mình làm dấu chỗ nào chân cầu chì rồi chân diode, chân con phép cái nguồn mà nó tốt xíu này, cái phần mặt bảo vệ của nó hay hơn mấy cái nguồn không có tên tuổi mà. Khi cái mấy cái nguồn này nè các bạn sửa nó chạy lên rồi, nó chữa chạy lên rồi, nhưng mà thường là mấy nguồn mình hay kẹp chân xanh lái xuống hết á, nó sẽ chạy, nguồn sẽ hoạt động không, nhưng mà đối với những cái nguồn này nó không mình kẹp vậy nó không có chạy, tại nó có mặt bảo vệ mà không có chạy, tức như là không có tải này nó sẽ không có mở kích nguồn để chạy, cho nên bắt buộc là mình phải thử vô cái men, mình kiếm một cái men bo máy tính cắm vô mới biết được. Cái bộ nguồn này xài con diode xung là số 4 con 2045 CT, 2 con 100 CT và một con cuối cùng là con 7912 con hỗn hợp, và cái con phép, 2 con phép dân hay kêu con sò vậy đó, sò nguồn đó, mà đúng là một phép đâu giá là con cả 4155 rồi. Nãy giờ mình thử mình coi chỉ số bao nhiêu mà nó tối quá là mình chọn góc khó coi quá, mình kiếm đèn, đèn nào cũng đang hết pin, không có đèn nào hết được. Cái này cái nguồn cấp trước nó xài con IC dao động 3843 này.
cái con dao động 5V đó là con TNI 277. Còn một con MOSFET nó bị chạm rồi, thông chân một nhau. Đó là bạn coi nè. Nó thông chân nè. Thường đó cái này á sẽ có một chiều nó không lên. Các bạn đo hai cái chân ngoài á, có sẽ có một chiều nó không. Hai chân ngoài còn MOSFET là không lên, nó không lên, nhưng mà cái đối với con K115 này á là nếu nó là MOSFET á, thường này nó lộn, xin lỗi, thường đó MOSFET á là hai cái chân ngoài thường nó không có lên, mà cái này mình đo mà hai chân ngoài nó lên là nghĩa con nó chết các bạn. Khi đi kiếm coi sơ đồ con datasheet của hai con K4115 với con K2749 đó, nó cũng giống nhau. Đấy, mình đo tháo ra ngoài, thẳng ra ngoài mình đo luôn các bạn. Đó, con này chết rồi đó. Còn nó bị chết hết một con kia vẫn còn xài được. Đó, mình đảo chiều giống vậy là chết con đó đã chắc chắn là chết rồi. MOSFET thường thường mình đo hai chân ngoài nó ít lên lắm, hầu như không lên đâu. Con này đo hai chân ngoài mình đảo chiều nữa, đảo qua đảo lại cái que đo nó lên là chết. Giờ mình mẹ mình coi datasheet đấy, hai cái con này giống nhau, nó nhìn bạn, mình để hai cái hình này các bạn xem hình nó giống nhau, mình thay cái này vô, mình thay với cái con 4115 mình kiếm chưa có. Coi datasheet thì lên mạng mình search á, con thấy có nhiều anh em trên mạng con này cũng thay tương đương với con đó nên mình thay vào thử nghiệm, hy vọng nó sẽ chạy. Hai con MOSFET hết bạn này, bạn nên coi thứ nhất là cái volt nó bao nhiêu, nếu mà thay mấy con tương đương. Thứ hai đó là ampere. Thứ nhất bạn phải tìm cái nào mà cái volt nó tương đương với con cũ, ví dụ con cũ nó 50V thì mình thay con mới thì nó cũng phải là coi trong này, coi trong datasheet mới biết nha. Có nhiều con ghi thẳng ở ngoài thì dễ, giống như mấy con mà 75 NF 75 70 NF 70 giống vậy đó. Mấy con đó thì nó ghi thẳng luôn ở ngoài luôn thì nó dễ, còn mấy con với ghi số giống vậy mình phải coi trong datasheet để biết. Ampere giống vậy thì con nó chịu được, ví dụ con được 50V, ví dụ 100 ampere đi chẳng hạn, mình phải kiếm được con 50V 100 ampere hoặc là 55V 120, 150 ampere đều được, chứ đừng có thấp hơn nha, thấp hơn không được. Thấp hơn nhiều khi nó cũng chạy được đó, nhưng mà nó màu nóng như vậy chết. Nó thấp cũng không được thấp nhiều, thấp ít. Mình vệ sinh cái lưng tỏa nhiệt, xóa bỏ mấy kẻ cũ mình chùi xăng thơm. Mấy xăng thơm các bạn ra ngoài mấy chỗ bán là cái nước sơn nhà cửa, sơn nước vô các bạn bán
lít xăng thơm về là xài Vivo vậy, thoải mái luôn, không sạch, rửa mặt được. Chùa sạch sẽ hết mấy cái keo cũ, bình thường mình thay không nói vô. Mình thay keo tỏa nhiệt, keo tỏa nhiệt thì dùng chung với cái keo tỏa nhiệt mà cái âm ly á, cái con sò âm ly á, còn trồng thì nó ăn cho này dùng nguyên hộp mình xài cho nó nhiều, xài nó nhiều xài nó lâu. Hổ này tầm 20 xài nó đã lâu, không phải lo tiền điện là hết keo tỏa nhiệt chạy thì mình làm sẽ hơi chậm, kệ chậm như vậy thầy làm nhanh quá, không có kỹ lưỡng. Kem tỏi nhiệt thả nhanh quá, chạm mát kem nó lại không đều, nó làm mo hơn nữa. Có gì mình cũng để lên bàn. Con này bạn nào thấy đợi lâu quá, bạn tôi giúp mình. Mấy cái bộ lò sweet chim, kể cả mấy món tổ ong nó hư á mà nó ăn chết mấy con sò mồi chết thằng mồi. Cho nên kinh nghiệm các bạn, chỉ các bạn mà đi sửa cái nguồn sweet chim không chỉ riêng nguồn máy tính, mấy nguồn tổ ong bạn đè đầu tiên các bạn muốn sửa mấy nguồn đó là các bạn nên thứ nhất nó có ba cái quan trọng. Thứ nhất là cầu chì, coi nó có đứt chưa. Cái thứ hai nữa bạn coi cái cầu nắng, cầu diode
rót cái chạm. Cái thứ ba nữa, các bạn coi mấy con sò này, có mấy con sò này, nếu mà mấy con sò mà nó bị hư á, mà chắc chắn là nó bứt hết ba cái nãy mình nói, hai cái còn lại mình nói cầu chì, cầu ngắn mà nó bứt luôn, nghe nó chạm luôn. Và cái cuối cùng đó là cái con đì của chợ cắp vô cái chân ép của nó đó, cắp vô chân ép đó. Đi chợ đó, cái chân nó cũng đứt luôn. Sớm mấy vụ chi mấy vụ do động về chỉ nắm 4 cái chính là cầu chì, đi ót, con sò và cái điện chở của con sò, điện chở cặp chân ép. Rồi con điện chở nó to lắm, nó to cỡ tối thiểu cỡ bằng đầu đũa ăn cơm. Và cái điện chở của nó là từ mình ôm cho tới chấm màu ôm, có nghĩa là từ không ôm cho tới màu ôm đó, nó như vậy. Mấy điện chở các bạn chỉ cần đo mà thấy nó còn thông nó là ok. Còn mấy con nó đứt cả, mấy con nó dễ đứt là nó chết hẳn luôn, chứ nó không có vụ mà nó tăng chỉ số. Nó sẽ bị thay xong rồi mình hẹn dao động mấy con sò nó chịu tải cao lắm, chịu dòng lớn lắm, cho nên phải hàng chắc chắn xíu lại nữa, hàng chấm vài cái có lại. Bạn đi kiếm mấy cái chọt, nhìn mấy cái món hàng nào mà bạn nhìn xung quanh hết cái mặt à, có mấy món hàng nào mà nó muốn hở á, thấy cái chân nó muốn đen đen hay hở á, bạn suy lại vô mấy cái chân đó, nhất là mấy con xe mình thấy có mấy cái chân xì xì hở ra. Tại mấy cái này nó có đó mình có sửa cái nó nguội nó không sao, còn hồi nóng lên là nó mất điện, nó sẽ rút ra để ngồi nguội giống như tốt tiếp. Mấy cái đó nó bị hở chân rồi, tại lúc mà nóng á cái chân nó không tiếp xúc tốt á, nó bị bung cái chân ra, nóng nó mất điện, mất giờ
sát sát chứ. Cái chuyện đó mà coi bị cắt cao quá, nó chạm cái nắp lưng á, chạm cái bò, một ra nổ, hai là giật, rồi điện nó nhỏ giật. Quét sơ tại vì khi trong quá trình mình hút chì rồi mình nó hay văng mấy cái chì dụng, nó hay văng ra, thôi nó chạm chân đi xe chết đi xe nó mệt lắm á. Giờ mình thử tải mình làm cầu chì giả, mình lấy 2 sợi dây đồng, dây điện mình tước ra, mình lấy 2 sợi mình làm cầu chì giả mà nó để thử coi cái mặt nó chạy chưa, chứ còn mình thay cầu chì nó đứt nó tổn thương cầu chì nữa. Mình kiểm tra mình thấy có 2 cái con diode chở cái giờ của 2 con có cái 2 con nó bị chạm rồi, đó mình tháo ra. Đó cầu chì mình tháo cầu chì ra, mình thay cầu chì mới. Đó cầu chì viên kêu mình tháo ra, nó tháo nắp ra. Cầu chì với đó 12A mà mình có hiện tại có gì nữa đâu, có 10A cho luôn. Rồi bắt đầu test nè. Sửa mấy người tâm lý này cho mình thuốc trợ tim, bắt đầu cắm vô nó bập giật mình. Đây thầy đây là thành phẩm sau khi sửa bộ nguồn và bao gồm con IC3843, cục chì, 2 con diode, 2 con diode mình xả ra luôn á, chứ đâu có diode khác đâu phải. Với lại mình không biết số mấy, mình đâu có sơ đồ luôn, mình không biết, mình nghĩ nó diode bảo vệ mình xả luôn, nó chạy. Mình sợ nhất là vừa cắm điện cho cái bụng nó giật mình đủ điện áp rồi. 12 con sửa mấy nguồn này hơi bị trợ tim chút. Tổng cộng con IC, cục chì, 2 con diode, thay 2 con MOSFET, hết rồi, hết rồi. Thì cũng như nãy mình nói 4 cái cầu chì, không mà này nó bị có 3 cái, cái con cầu nắng diode này nó không chết, cái mặt này nó không chết. Thì ghi gom gọn chỉ trong 4 cái nè. Nói cái nãy mình nói cầu chì, diode mà diode nó không chết, diode cầu nó không chết, tới con sò nó chết. Đó, con điện trợ nó cũng không chết. Về tóm là chỉ là cái cầu chì với còn mất phép thôi, con sò xong rửa xăng, mình lấy cái bàn chải mình chà xăng. Đó, mình chà xăng sạch sẽ hết ha. Và mình gọi mấy cái chì dư của mình nãy giờ hàng nó dính vô mấy cái chân nào, mình chà xăng vừa chà tới đâu mình nhìn coi cái đó nó bị chạm, nó dính cái bột chì dùng trong mỏ hàng rớt ra, trong đồ hút chì nó rớt ra, rớt ra. Đó, mình thay bột chì mới luôn, viên luôn.
xe mà bạn nhìn thấy nó ghi chữ T đi 278 đó đó, 278 với 277 là nó dao động 5V nguồn standby, nghĩa là bạn cắm điện là tự động cho cái nguồn nó cắt nguồn 5V đó. Rồi giờ xong xuôi rồi, ráp lại thôi. Nãy mở ra sao giờ gấp lại vậy, tránh cẩn thận như nó chừng bị thiếu ốc hay dư ốc. Bạn mà dư ốc rồi nghĩa là bạn sửa chữa có lại. Chặt chặt
thiếu sót chỗ nào thì các bạn giỏi thì cho mình chia sẻ ít kinh nghiệm với mình nha. Nhiều khi các bạn cũng có cái hay các bạn, mình có nhiều đó cái mình sợ tới sợ lui nên cho mình làm sửa nó sao nó nói hướng dẫn các bạn thiếu sót thì các bạn gì bổ sung giúp mình nha. Có những cái cảnh mà các bạn thấy không cần thiết các bạn tô qua. Xong rồi các bạn nên kiểm tra lại mấy cái rang đè nó xuống cái máy đè rang rồi mấy cái thiết bị như card mạng các bạn nên đè nó tại lúc mà quá trình giật mấy cái giáp này ra khi nó hở chân nó quẹt chân nó chết men chết cái men bo cái máy tính mình cẩn thận mấy đó. Sau khi mình gắn dây nguồn vô hết rồi mình đè mấy cái đó giúp mình đè mấy cái RAM như mình đè nhấn xuống card hình card mạng như máy mình hiện tại là đang có card mạng đó, card mạng đi sai cái card mình test thôi.